Cả cái ô tô và cái xe đạp này đều làm từ tre đấy. Thật Darren muốn làm món từ tre, có được không? Được chứ, đi theo mình nhá. Mình thích cả con chuồn chuồn và cái giỏ đựng cây. Nhưng mà vật này trông hơi lạ nên chúng mình sẽ thử làm vật này nhá. Darren có đồng ý không? Đồng ý. Ok. Đây là cái gì hả anh? Dạ, cái này là đồ chơi dành cho trẻ con anh. Now let's try to do it and see whether making this children's toy is difficult or not for Darren. Starting from small pieces of bamboo and some pins. Then tighten the pins and secure with a rope. And so Darren has a new, environmentally friendly and Vietnamese style toy. Simple, but very interesting. We could see Darren and his friend use the both A and B, cả A lẫn B, or cả A và B structure, right? Cả cái ô tô và cái xe đạp này đều làm từ tre đấy. Mình thích cả con chuồn chuồn và cái giỏ đựng cây. Did you remember the use of this structure? Let's now try to set an example. Your 5 seconds for thinking begins now. So, what is your example? We can say as follows. Tôi muốn mua cả nhà và xe. Cả Minh lẫn Chi đều không biết hôm nay được nghỉ. Tôi đi làm muộn cả thứ Hai và thứ Tư. So, what have we learned today? We have learned the structure both A and B, cả A lẫn B, and cả A và B. We also learned about handmade products made from bamboo, a typical Vietnamese material. So see you in our next interesting episode of Hello Vietnam.